Do là chưa có edit á, cho nên là mình được thấy luôn cái set chụp. Năm 2001 thì ông chính thức trở thành Creative Director. Ông chính là người đã book các photographer và tuyển chọn hình ảnh. Cái kho lưu trữ hình ảnh của British Vogue chứa khoảng hơn 1,5 triệu hình ảnh, và chắc chắn sự tuyển chọn đã rất là gắt gao, kỹ lưỡng, kỹ tới mức người ta đính cái mẫu vải vô. Tất cả những cái điều đó sẽ được giải đáp khi mà các bạn xem xong clip review của Dương. Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Dương Kudo và series In Bed with Dương. Đã lâu rồi thì Dương mới có thời gian để mà ngồi xuống quay clip review sách cho các bạn ha. Thì trong cái tình hình mà thế giới hiện nay cũng như cuộc sống quanh đây đang có rất là nhiều biến động, mà mình còn có thời gian để mà ngồi xuống thưởng lãm những quyển sách đẹp cũng như làm clip review sách chia sẻ với các bạn, thì mình cảm thấy đó cũng là một cái diễm phúc rồi. Và quyển sách lần này mà Dương muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là quyển Unseen Vogue: The Secret History of Fashion Photography, tạm dịch là lịch sử bí mật của nhiếp ảnh thời trang. Nghe cái tên rất là cuốn ha. Và quyển sách này thì là có hai tác giả là Robin Derrick và Robin Muir. Quay lại cái tên sách thì tại sao lại là lịch sử bí mật? Tại sao lại là bản Vogue chưa từng được nhìn thấy, trong khi Vogue là một trong những tạp chí thời trang hàng đầu thế giới? Tất cả những cái điều đó sẽ được giải đáp khi mà các bạn mua quyển sách này, cũng như là sau khi xem xong clip review của Dương. Là một photographer và có sở thích xem sách mỹ thuật thì Dương cũng sở hữu cho mình một lượng sách cũng khá đó các bạn. Nhưng mà nếu mà hỏi Dương là 3 quyển sách mà khiến cho Dương cảm thấy tự hào nhất vì mình đã sở hữu được, thì chắc chắn trong đó phải có cuốn này, Unseen Vogue. Thì quyển này mua chính xác năm nào thì Dương không có nhớ, nhưng mà cũng phải sau 2013. Và Dương nhớ là mình đã mua ở một cái hội sách ở Sài Gòn, và nếu không lầm thì ở gian hàng của Artbook. Thì cái giai đoạn đó Dương, cái sở thích sưu tầm sách của mình vẫn còn rất là mãnh liệt, và Dương cũng chi khá cho việc mua sách rồi. Nhưng mà trong cái việc chi đó thì mình có một cái sở thích là đi các cái hội sách để săn lùng sách giảm giá đó các bạn. Vào cái thời điểm mà Dương làm clip review quyển sách này thì Dương check ở trên Amazon, giá quyển sách là một cái bản mới là khoảng 35 đô, và có những cái bản cũ thì giá dao động từ 16 đến 22 đô, chưa bao gồm tiền shipping nha các bạn. Và theo Dương, cái mức giá này là một cái mức giá rất là dễ mua. Và tất nhiên nếu mà bạn nào còn phân vân là có đáng mua hay không thì mời các bạn xem tiếp review này nha. Quyển sách này thì được xuất bản lần đầu năm 2002, và cái việc xuất bản nó là một cái sự kiện đáng chú ý của làng thời trang cũng như là nhiếp ảnh thời trang quốc tế. Bởi vì sao? Bởi vì đó là lần đầu tiên mà cái kho lưu trữ ảnh của British Vogue, tức là Vogue ở Anh được mở ra, giới thiệu đến cho công chúng hàng trăm bức ảnh được chụp bởi các nhiếp ảnh gia thời trang hàng đầu trong suốt một giai đoạn lịch sử, và những cái ảnh đó thì đã được tuyển chọn bởi hai tác giả của cuốn sách này. Theo những gì mà mình tìm hiểu được thì mình xin nói thêm là vào cái thời điểm mà ra mắt quyển sách này thì cái kho lưu trữ hình ảnh của British Vogue chứa khoảng hơn 1,5 triệu hình ảnh. Tức là cái con số mà vài trăm ảnh mình xem được trong quyển sách này là một con số rất là nhỏ, và chắc chắn là cái sự tuyển chọn đã rất là gắt gao, kỹ lưỡng. Và song song với việc ra mắt quyển sách này thì cũng có một cái triển lãm cùng tên đã diễn ra tại Bảo tàng Thiết kế London, là Design Museum in London. Và tại cái triển lãm đó thì công chúng khi đến xem đã được nhìn thấy những cái bản gốc, những cái contact sheet của những bộ hình trong quyển sách. Và sau cái sự thành công vang dội của quyển sách cũng như cái triển lãm đó, thì sau này người ta tiếp tục khai thác cái kho lưu trữ ảnh của Vogue kết hợp với những cái chủ đề triển lãm khác nhau. Nếu như các bạn có thời gian tìm hiểu thêm thì các bạn sẽ biết được là British Vogue nó có vị thế và giá trị cốt lõi khác như thế nào so với American Vogue, Italia Vogue hay China Vogue. Và mặc dù là Vogue được ra đời tại Mỹ, nhưng mà chính British Vogue mới là phiên bản quốc tế đầu tiên của tạp chí này. Cái giai đoạn mà 1985 đến đầu những năm 2000 thì được làng thời trang nhớ đến là giai đoạn của các siêu mẫu. Robin Derrick là một giám đốc sáng tạo có tiếng, đã làm việc tại nhiều tạp chí thời trang lớn, ở trong đó có nhiều chi nhánh khác nhau của Vogue. Đối với British Vogue thì ông đã làm từ năm 1993 với vai trò là Art Director. Đến năm 2001 thì ông chính thức trở thành Creative Director. Và cũng ngay sau đó thôi, năm 2002, ông chính là giám tuyển của quyển sách này và các triển lãm cùng tên. Và trong khi người đồng nghiệp Robin Derrick là giám đốc sáng tạo sẽ phụ trách về layout tổng thể của tạp chí, thì tác giả Robin Muir là biên tập viên hình ảnh. Ông chính là người đã book các photographer và tuyển chọn hình ảnh sao cho mà những cái hình ảnh đó đảm bảo là phù hợp với giá trị cốt lõi của tạp chí British Vogue.
và ông là được xem là người có công rất là lớn trong việc mà đem cái kho lưu trữ hình ảnh của Vogue đến với công chúng, cũng như là ông đã cho ra mắt những cái ấn phẩm khác mang tính dấu ấn đối với lịch sử của tạp chí Vogue và nói riêng và lịch sử nhiếp ảnh thời trang thế giới nói chung. Như vậy, sau khi mà tìm hiểu về hai tác giả của quyển sách và vai trò của họ tại Vogue thì chúng ta cũng có thể phần nào yên tâm về chất lượng bên trong của quyển sách ngay cả trước khi chúng ta mở ra xem, mà đúng không? Quyển Unseen Vogue này theo mình là một cuốn sách dễ cầm và dễ xem. Nó có kích thước khoảng 17cm x 21cm và dày chỉ khoảng 2,7cm. Cũng vì cái kích thước của nó mà mình thường hay chọn nó khi mà muốn xem nhanh cái gì đó đẹp đẹp trong lúc uống cà phê hay là mang lên giường trước khi đi ngủ. Và sau đây sẽ là phần flip through, mình sẽ lật nhanh qua cho các bạn ngó sơ quyển sách này nha. Mình thấy quyển sách này như là một quyển sách sử, tức là các trang ảnh được xếp theo thứ tự thời gian. Tất cả các hình ảnh đều sẽ có chú thích đầy đủ tác giả và thời gian chụp. Ngoài những ảnh chụp thì quyển sách còn có những bức thư tay, sổ tay hoặc ghi chép liên quan đến những câu chuyện bên lề của các buổi chụp ảnh. Thì như những cái cuốn sách khác mà mình đã review trong cái series này thì mình thường dành thời gian để đọc những cái bài viết ở đầu cuốn sách. Thì trong cái cuốn này cái bài viết của Robin Derrick có nhắc đến một cái điểm thú vị mà mình cảm thấy hơi bất ngờ, đó là hóa ra trong suốt cái chiều dài lịch sử của nhiếp ảnh cho đến cái thời điểm mà ra mắt quyển sách này nha, thì nhiếp ảnh thời trang đã không có được cái vị thế quan trọng ở trong thế giới của nhiếp ảnh như là các thể loại nhiếp ảnh khác. Thì điều đó cũng bất ngờ, đúng không? Một cái điểm thú vị khác mà ông đã giải thích trong quyển sách là cho chúng ta biết là vì sao chúng ta có một cái quyển sách có mấy trăm bức ảnh đẹp như vậy mà tụi nó đã bị từ chối xuất bản. Và chính ông cũng nói rằng là ông cảm thấy rất là tiếc khi mà những bức ảnh này đã bị từ chối vào thời đó. Đây, ở trang này thì mình được xem những gương mặt người mẫu đầu tiên của Vogue. Thậm chí là bộ ảnh nhiều khi còn mất thông tin về photographer nữa. Thì vào cái thời kỳ đầu của British Vogue thì cái kho lưu trữ ảnh chưa có nhiều, và cho nên là người ta vẫn còn chia sẻ hình ảnh từ các cái chi nhánh khác nhau của Vogue. Ví dụ như là cái hình này thì tác giả nghĩ là có thể đã được chia sẻ từ chi nhánh của Pháp. Thời trang thì cũng sẽ có những cái mặt tối của nó, như là trong quyển sách này bạn sẽ thấy có những cái lá thư, những cái dòng ghi chú, những cái thông tin nhắn, kể những cái câu chuyện bên lề của những cái buổi chụp ảnh. Trang này mình thích này nha. Trang này là một cái thư chấp thuận, nói chung là coi như là hợp đồng đó. Và một cái thư báo cho nhiếp ảnh gia là ok, anh đã được chọn và có mức lương. Mức lương đâu? Mức lương là mấy trăm đô, lại nè, 600 bảng. Đó, làm việc tại Vogue. Như mình có nói là quyển sách này là như sách sử mà. Trải dài theo thời gian thì càng về sau các bạn sẽ thấy bắt đầu xuất hiện hình ảnh digital. Như hai tấm này rất là rõ digital luôn nha. Ngoài những cái giá trị khách quan của quyển sách này thì một điểm mà cá nhân mình thấy thích là khi xem nó là những cái tấm ảnh này nó nguyên gốc, chưa qua xử lý, bởi vì hồi xưa tụi nó đã không được chọn mà. Cho tới bây giờ mà làm nghề chụp ảnh cũng mười mấy năm rồi, mình vẫn có cái sở thích là giữ riêng hoặc đánh dấu riêng vài tấm ảnh gốc mà khách không có chọn nhưng mà mình thấy đẹp. Có khi siêng thì mình edit rồi post lên trang riêng của mình, còn có khi làm biếng thì mình cũng để đó. Thậm chí một số tấm ảnh gốc mà mình thấy ổn thì mình vẫn có thể chia sẻ luôn, không cần chỉnh sửa gì.
Nên là khi xem những cái tấm hình không được chọn trong quyển sách này á, nhiều khi nó không được chọn nên mình có dịp được xem cái bản gốc trong những cái series ảnh thời trang thời xưa. Bởi vì ai cũng biết là một khi đã được chọn để xuất bản thì hình ảnh kiểu gì cũng sẽ được chỉnh sửa ít nhiều, ngay cả đối với ảnh phim ngày xưa á nha. Có những cái tấm hình mà do là chưa có edit á, cho nên là mình được thấy luôn cái set chụp. Mình được nhìn thấy cái thiết bị ngày xưa như thế nào. Như ở đây các bạn thấy nè, đèn đánh ven, cái đèn hồi xưa to khủng khiếp. Tấm này chắc chụp trong lúc đang reset nè, đang chỉnh set nè. Mình thấy được nè, bối cảnh xung quanh đèn gắn như thế nào. Và như là cái hình này thì mình hiểu là họ dùng đèn liên tục chứ cũng hình như là cũng chưa phải đèn flash. Đây coi người ta kỹ tới mức người ta đính cái mẫu vải vô, chắc là đảm bảo hình khi mà rửa ra phải đúng màu của vải. Và đây là cái contact sheet, các bạn mà có nghe từ contact sheet chính là cái tấm lớn như vậy nè, gồm nhiều cái phim rửa nhỏ để cho biên tập họ lựa và họ take note vào trong đây, họ ghi chú những cái điều cần làm. Thì ngày nay là kỹ thuật số rồi, mình sẽ làm những cái điều này trên phần mềm hết, nhưng mà ngày xưa người ta phải rửa nhỏ ra như vậy đó. Và những cái hình như vậy có thể là hình chọn nè, như các bạn thấy là hình gốc nè, còn thấy nguyên thiết bị luôn nè. Như cái tấm này đang dự trù làm bìa và nháp thử cái chữ lên như thế nào. Hai cái tấm hình này thì mình rất là thú vị, bởi vì mình cũng từng chụp cái set na ná như vậy, và mình chụp là cái bàn có chân, sau đó là mình sẽ phải Photoshop xóa cái chân. Còn cái này họ set như thế nào mà ngay từ hình gốc luôn là không thấy cái chân bàn. Và mình nhìn cái bóng này mình đoán là có hai cái cây đâm từ trong tường ra để đỡ cái bệ này. Và đây là một cái trang mình rất là thích luôn, mình cảm thấy rất là phấn khích khi mà xem cái trang này. Cái nội dung hình thì rất là hấp dẫn ha. Party nè, rồi những cái nét bút lựa hình của biên tập. Rồi rốt cuộc nhìn tấm hình này mình cũng không biết tấm nào được chọn, tấm nào bị loại nữa. Trong cái quyển sách này thì mình cũng sẽ được xem các cái bước trong khâu editing, khâu biên tập hình ảnh ha. Nhìn rất là thú vị ha, có những cái nét vẽ của biên tập. Crop hình như thế nào. Đối với nhiếp ảnh là cho báo chí thì cái khâu biên tập vô cùng quan trọng, và những cái trang như vậy đối với mình chính là cái linh hồn của các cái tạp chí thời trang này đó các bạn. Giờ hay gọi là editorial gì này kia đó, là đó, chính những cái trang này. Đây hình còn dính thiết bị chưa có xử lý. Ngày xưa chụp phim nha, nhưng mà họ vẫn chụp dính rồi họ vẫn sẽ xử lý hậu kỳ, họ có cách hết á. Giờ thì mình sẽ nói về những cái tấm ảnh đã bị killed mà mình thích. Đây, hai tấm này quá xuất sắc đúng không? Một tấm ảnh được chụp bởi nhiếp ảnh gia Guy Bourdin vào năm 1974. Chụp phim đó nha. Mình rất là thắc mắc cái bộ hình này á, những cái tấm được chọn nó như thế nào nha. Bởi vì cái tấm bị loại như vậy mà đã quá đẹp rồi. Trời ơi các bạn nhìn, chụp năm 1970. Rất là futuristic. Và cái điểm thứ ba mà mình thấy thích thú khi mà xem quyển sách này, nó cũng nằm trong cái câu chuyện lớn là mình được xem lại lịch sử nhiếp ảnh thời trang á. Đó chính là có một số cái ý tưởng chụp ảnh thời trang người ta thực hiện ở trong thế kỷ 21 đi, thì thực ra là đã được thực hiện từ trước đó rất là lâu, từ nhiều thập kỷ trước. Ý tưởng này thấy quen quen đúng không các bạn? Cái backdrop về dán giấy, lật giấy hoặc là xé giấy vậy nè, các bạn cũng thấy ở đâu đó đúng không? Ở thế kỷ 21. Nhưng mà ở đây là người ta đã làm từ rất lâu ha. Nhiếp ảnh Cecil Beaton nè, năm 1946. Chụp sản phẩm ở trên một cái tấm gương này mình cũng thấy không còn mới lạ đúng không? Bản thân chính mình cũng đã từng làm một cái job chụp sản phẩm thời trang ở trên cái tấm gương như vậy. Và cái hình này được chụp năm 1955. Và một cái bộ ảnh khác theo mình nó rất là đương đại vào cái thời điểm mình làm review này. Nó có thể là vào đầu những năm 2000, nó có thể là những năm 2020 mấy như bây giờ. Và thực ra là những tấm hình này đã được chụp từ năm 1990, 1991. Như vậy là mình vừa review xong quyển sách Unseen Book. Đây là một quyển sách có giá trị cả về mặt thẩm mỹ lẫn về mặt lịch sử nhiếp ảnh thời trang. Quyển sách này rất là phù hợp với cả những người đang nghiên cứu lịch sử thời trang, cũng như những người chỉ đơn giản là yêu thích cái đẹp, yêu thích những quyển sách có những hình ảnh đẹp mắt để mà thỏa mãn cái nhu cầu thưởng lãm nghệ thuật của mình.
Thì trong thời đại ngày nay, cái việc mà dành bớt thời gian xem những cái nội dung tạp nham, những cái nội dung nhanh ở trên các nền tảng xã hội, dành cho những thứ có giá trị thực sự về văn hóa cũng như thẩm mỹ, thì đó là một cái điều rất là đáng quý, đúng không các bạn? Theo mình, việc dành thời gian để xem những cái sách ảnh như là quyển Unseen Vogue này, hay là những quyển sách mỹ thuật khác đều rất là xứng đáng với thời gian mà các bạn dành cho nó. Và nói về thời gian thì mình rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian để xem review sách này cho đến đây. Trên kênh của mình còn có những cái nội dung liên quan đến mỹ thuật khác, rất mong các bạn ủng hộ. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.